Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay xin mời cô bác, anh chị và các bạn vào bếp. Mình làm một món bánh đúc gân, bánh đúc lá dứa. Không cần bột, không cần phải lấy trùng, cũng không cần rau câu. Nhưng mà thành phẩm bánh dai giòn sần sật, ăn giống như vị bánh truyền thống. Và đặc biệt, thời gian chuẩn bị rất là mau, chỉ cần bỏ ra khoảng 5 tới 10 phút. Đây là nguyên liệu không thể thiếu để làm món bánh đúc gân này. Hana sử dụng 45g bột gelatin, thêm vào 150ml nước ấm khoảng 60 độ C. Khuấy đều hỗn hợp lên và để qua một bên. Sau đó mình sẽ đi chuẩn bị phần nước lá dứa. Lá dứa thì Hana sử dụng 70g. Sau khi rửa thật sạch, mình sẽ đem đi cắt nhỏ cho dễ xay. Để lấy nước lá dứa có màu xanh đẹp, mình chỉ cho 1/2 lá dứa sau khi cắt vào cối. Thêm vào 200ml nước ấm khoảng 50 độ C. Sau đó đem phần lá dứa này xay thật là nhuyễn và lọc qua rây để lấy nước. Tiếp tục cho hết phần lá dứa còn lại vào, thêm nước lá dứa lúc nãy mình đã vắt ra, đem đi xay nhuyễn và lọc lấy nước. Cuối cùng mình cho tất cả các nguyên liệu còn lại gồm có 200ml sữa, 150ml nước cốt dừa, 150ml nước và 1 muỗng canh đường cát khuấy đều lên. Cho hỗn hợp sữa này vào lò vi sóng 3 phút 30 giây. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có lò vi sóng, mình cho lên bếp mình đun cho tới khi gần sôi thì mình tắt bếp. Và thêm vào 200ml nước lá dứa lúc nãy mình chuẩn bị sẵn và khuấy đều lên. Sau khi cho nước lá dứa vào, khuấy đều lên thì Hana đo được nhiệt độ khoảng 60 độ C. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có nhiệt kế, mình sờ nóng tay là được. Sau đó khuấy đều hỗn hợp bột gelatin lúc nãy mình chuẩn bị sẵn và cho vào phần hỗn hợp sữa lá dứa. Khuấy đều lọc qua rây cho vào khuôn. Để bánh đúc được dai giòn sần sật giống như vị bánh truyền thống làm từ bột thì tốt nhất là cô bác, anh chị và các bạn để cho hỗn hợp thật là nguội. Sau đó bọc kín lại để trong tủ lạnh ít nhất là 5 tới 8 tiếng, hoặc là tốt nhất để qua đêm, ăn rất là ngon. Bánh đúc gân thì không thể nào không có nước đường dừa. Hana sử dụng 150g đường dừa. Nếu cô bác không có, mình sử dụng đường thốt nốt ăn cũng rất là ngon. Sau khi cắt nhỏ 150g đường dừa hoặc đường thốt nốt, mình sẽ cho vào son. Thêm vào 180ml nước cốt dừa, khuấy đều lên. Nấu cho phần nước đường tan hoàn toàn và phần nước cốt sôi lên thì mình hạ lửa nhỏ, nấu thêm 1 tới 2 phút nữa thì mình tắt bếp và để thật nguội. Nước đường ngon nhất là khi sánh kẹo lại, vì vậy cô bác, anh chị và các bạn nên chuẩn bị trước một ngày để nguội và cho vào tủ lạnh. Qua ngày hôm sau, phần nước đường dừa này sánh đặt lại ăn rất là ngon. Và đây là thành phẩm bánh đúc lá dứa của Hana sau khi để trong tủ lạnh qua một đêm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn làm đúng như những gì Hana chia sẻ thì phần bánh đúc này ăn dai giòn sừng sực giống như mình làm từ bột, nhưng mà ăn hoài không ngán và không sợ bị mập. Rất thích hợp những nơi có thời tiết nóng.
Nước đường ăn kèm thì mình cho thêm một ít mè rang hoặc đậu phộng rang giã nhỏ. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích món ăn này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần, Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn tuần mới vui vẻ và thành công. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Sáu.